ơi, vừa bấm máy luôn mà lên luôn. Đẹp á. Trời, đang tính kia là quay hậu trường chờ người ta chờ bắn pháo hoa mà nửa tiếng trời không có luôn. Wow. Sao nó tỏa ra rồi nó mới buồn ta. Sao cái tiếng nổ của nó dạ trong sao á. Nghe nó không có rung ha, nó không có rung. Đấy, nó không có khớp với lại pháo hoa. Đẹp quá. Vừa bấm máy vừa đúng lúc luôn, đang tính quay hậu trường là mọi người đứng đợi nửa tiếng hồ hụt hẫng đi về. Đẹp chứ hả? Đẹp á. Wow.